tất cả các bạn. Hôm nay mình vừa mới làm xong, giờ đang trên đường chạy về. Bây giờ mới vừa ra đi quay thôi. Thì từ chỗ này á, mình chạy về thì tầm khoảng gần một tiếng đồng hồ. Thì trên đường đi á, thì mình cũng muốn chia sẻ với tất cả các bạn về một cái chủ đề ngày hôm nay mình muốn nói. Thì chủ đề mà mình muốn gửi đến tất cả các bạn á, là có cái tên là tựa đề là thu nhập của một người bình thường 4.000 đô la Úc một tháng thì có đủ sống không? Mình muốn nói thêm là cái đủ sống này thì đủ sống tại Brisbane, bang Queensland. Thì tại sao mình nói là thêm chữ Brisbane, bang Queensland là bởi vì mình hiện tại đang sống ở Brisbane, bang Queensland. Thì mình mới nắm bắt được và biết được là với cái mức lương 4.000 đô một tháng thì có đủ chi tiêu, chi phí trong cái cuộc sống hàng ngày của mình hay không. Mình không có nói rộng ra về những cái bang khác hay là toàn nước Úc, mà mình chỉ nói cái bang của mình thôi. Bởi vì sao? Thì mỗi bang có một cái tính lương khác nhau, thu nhập khác nhau, và cũng như là các cái chi phí sinh hoạt nó khác nhau. Mình không có nắm rõ và mình cũng không biết được cái con số chính xác, cho nên mình không có dám nói. Mình biết, mình chia sẻ những cái gì thực tế và chính xác, cũng như là những cái gì mà mình đang hiện tại mình biết thì mình chia sẻ đến với tất cả các bạn. Thì trở lại cái chủ đề là thu nhập 4.000 đô một tháng của một người bình thường á, thì có đủ sống hay không? Thì chúng thưa tất cả các bạn, thì thứ nhất là mình muốn nói về người bình thường. Người bình thường là những người nào? Thì giống như là những người công nhân làm trong các cái nhà máy, làm trong hãng, hoặc là họ đi làm cho những nơi khu người Việt, hoặc là làm những nhà hàng, vân vân. Nói chung là những người mà không có bằng cấp, họ đi lấy cái sức lao động của mình để kiếm tiền, thì đó là chúng ta nói là đó là những người bình thường. Thì bên cạnh đó thì những du học sinh, sinh viên thì chúng ta cũng gọi đó là những người bình thường. Thì với cái thu nhập mà 4.000 một tháng này á, thì như thế nào? Thì bây giờ mình nói là 4.000 một tháng, mình sẽ phân tách ra từng phần để mình nói để các bạn dễ hiểu. Một tháng thì chúng ta có 4 tuần. Thì vị trí là mỗi một tuần chúng ta chia ra là mỗi một tuần là chúng ta có 1.000. Thì ở Úc này á, cái cách trả lương cho người đi làm á, có 2 cách. Cách thứ nhất á, là họ trả 2 tuần một lần. Thường là những cái hãng xưởng lớn thì họ sẽ trả như vậy 2 tuần một lần. Còn đa số là mỗi một tuần họ đều trả lương cho người đi làm. Thì ở đây thì mình sẽ nói về một tuần, nói gọn vô một tuần để các bạn dễ nắm bắt hơn nữa. Chứ mình không nói một tháng thì nó sẽ rắc rối. Mình sẽ nói một tuần là các bạn sẽ tính ra, thì các bạn sẽ biết được một tháng là mình sẽ như thế nào ha. Bây giờ một tuần 1.000 thì
tuần 1.000 á, thì mình có kiếm đủ không? Kiếm được một tuần 1.000 hay không? Thì xin thưa với tất cả các bạn là mình có khả năng kiếm đủ, kiếm đủ. Hơn 1.000 thì mình không có dám nói, nhưng cái mức 1.000 á thì có khả năng. Bởi vì á, những người bình thường đi làm ở những cái hãng xưởng, hoặc là làm cho những khu người Việt, hoặc là làm về vấn đề là tay chân khác, như là làm ở nhà hàng, buổi bán cà phê, vân vân, thì các bạn có thể có khả năng kiếm được 1.000 một tuần. Thì bây giờ một tuần á, có những người kiếm là họ đi làm có 5 ngày thôi, thì mỗi một ngày họ kiếm là 200 đồng 200 đồng một ngày, thì họ làm 5 ngày thôi. Nhưng ở đây thí dụ như mình nói là du học sinh đi, sinh viên người Việt mình mới qua Úc đi, mình không biết chỗ nào đi làm, đại khái vậy, rồi mình cũng là đi kiếm một cái việc làm nào đó, nhờ bạn bè giới thiệu, hoặc là ra khu người cộng đồng người Việt, mình hỏi thăm, mình kiếm việc. Thì bây giờ là cái mức tối thiểu mà bây giờ họ trả một cái giờ cho một du học sinh đi làm rửa chén hay là bưng phụ bán đồ, đại khái vậy, thì 15 đồng một giờ. Bây giờ là một ngày thì mình làm 10 tiếng thì mình có 150. Bây giờ các bạn làm các bạn làm 6 ngày một tuần thì các bạn có 900 rồi. Thì nếu các bạn mà muốn kiếm thêm một ngày nữa thì các bạn có hơn 1.000 rồi. Ở đây mình nói là có khả năng các bạn kiếm được 1.000, thì 15 đồng một giờ là cái mức tối thiểu rồi. Có những chỗ khác có thể trả các bạn cao hơn, tùy theo là các bạn kiếm đi làm là trả tiền mặt hay là đi làm có trả thuế, thì cái tiền tính lương của các bạn nó sẽ khác nữa. Ví dụ các bạn đi làm một tiền mặt đi, chỉ lấy tiền mặt thôi, không đóng thuế, thì các bạn chỉ được có 15 đồng một giờ thôi. Còn nếu các bạn chịu trả thuế một ít, là bao nhiêu giờ trả thuế, thì các bạn có thể là họ trả cho các bạn 17 đồng một giờ. Bởi vì họ lấy 2 đồng đó thì hoặc là 1 đồng mấy đó họ trả thuế cho các bạn. Thì ở đây á, mình nói là mình chung quy lại là 1.000. Thì ở đây 1.000 này á là 1.000 mà thực sự các bạn thực lãnh nha, thực lãnh. Cái số tiền mà các bạn đem về nhà các bạn cất trong túi của các bạn á là 1.000, chứ mình không có nói là 1.000 này là trước thuế, là chưa đóng thuế. Nếu 1.000 mà các bạn chưa đóng thuế á, thì các bạn chỉ còn có 880 thôi, 880 820 thôi, mình nhớ là như vậy. Bởi vì các bạn đóng thuế là ít là 100 mấy rồi, tối thiểu là 120 rồi một tuần rồi, nếu các bạn khai thuế 1.000. Nhưng mà ở đây là mình chỉ nói là 1.000 thực sự các bạn đem về nhà, các bạn cất vô túi của các bạn á, là đã trừ thuế rồi đó, các bạn có 1.000. Ở đây là mình chỉ nói là thu nhập một tuần thôi ha, để các bạn dễ nắm bắt được ha. Tại vì Úc này tại sao là họ trả lương tuần, là bởi vì tuần nó chính xác hơn. Với lại cái quan trọng nhất là một tháng nó lâu quá, mình chờ đợi một tháng mới có lương một lần, nó quá lâu. Bây giờ đối với mình đó, thì bây giờ một tuần cũng là quá lâu rồi. Mình chỉ muốn trả lương ngày thôi, ngày nào đi làm về là có tiền ngày đó thì thấy vui rồi. Rồi bây giờ thì mình trả lương tuần thôi, mình thấy một tuần mình chờ đợi thấy nó lâu quá. Thì bởi vì á, là một năm á, một tuần trả tiền tuần nó chính xác hơn, là bởi vì một năm mình có 52 tuần thì họ lãnh lương được 52 lần. Còn nếu mà các bạn trả lương tháng á, thì một năm các bạn chỉ nhận được lương chỉ có 12 lần thôi. Nhưng mà nếu mà trả lương tháng thì các bạn sẽ bị lỗ mất một tháng.
Bởi vì 52 tuần là tổng cộng có 13 tháng chứ không phải là 12 tháng. Mình nói một năm thì 12 tháng chứ thực ra là một năm nó có 13 tháng. Bởi vì ở Việt Nam thì có hay có cái câu là lương tháng 13. Và những cái công ty thì họ hay nói chuyện với nhau ông có được thưởng lương tháng 13 không? Đại khái này. Thực sự cái lương tháng 13 đó là lương của mình. Thì mình tính theo tuần thì 52 tuần là 13 tháng lương chứ không phải là 12. Nên là nếu mà tính theo tháng thì mình sẽ bị lỗ một tháng. Chính vì vậy người dân Úc thì họ muốn trả theo tuần. Thứ nhất là nó có tiền liền. Thứ hai là chính xác hơn. Thì bây giờ mình nói về cái chủ đề chính là cái chi tiêu của 1.000 này như thế nào, có đủ chi tiêu không, có đủ sinh hoạt không, và mình có đủ sống hay không. Thì một tuần này thì mình cần chi tiêu những cái gì? Thứ nhất là chi tiêu về nhà, chỗ ở của mình. Nhưng mà ở đây thì mình chỉ nói là một người đi thuê phòng thôi. Tại vì mình một mình mà mình đâu có thu nhập cao đâu mà để có thể khả năng mua căn nhà. Thực sự là mua căn nhà thì nó rất là khó. Bởi vì cái căn nhà mà mình muốn mua thì phải ít nhất là phải có 2 income, 2 người thì mới đủ cái điều kiện mà ngân hàng nó mới cho vay. Chứ bây giờ mình nói là thu nhập 1.000 của mình thì mình không có mua được đâu. Mình chỉ nói mức lương 1.000 thôi. Thật sự mức lương 1.000 thì cũng gọi là khá rồi đó, chứ không có phải gọi là thấp đâu, không gọi là quân bình nữa, không gọi là khá đâu. Tại vì cái mức lương quân bình bây giờ chính phủ họ quy định là khoảng 700 đến 750. Đó là mức lương quân bình. Còn 1.000 là cũng gọi là khá. Thì bây giờ mình nói về chỗ ở là các bạn đi thuê phòng, đi xe phòng. Thì bây giờ một phòng bây giờ tối thiểu các bạn là cũng phải là 101, 120 một tuần. Các bạn cũng trả tuần cho họ. Các bạn ở đó thì ví dụ như ngày Chủ nhật các bạn trả tiền cho họ một lần. Còn các bạn có tiền thì các bạn trả 2 tuần một lần cũng được. Thì các bạn tính một tuần thì khoảng 120. Đó là cái quân bình. Thì khi mình thuê phòng á, thì mình sẽ tiết kiệm được nhiều thứ. Thứ nhất là mình không có trả tiền điện, tiền internet, tiền nước, tiền rác, mình không có lo, chỉ trả có 120 rồi xong, không có suy nghĩ gì nhiều. Thì đó là về vấn đề chỗ ở. Cái thứ hai là cái phương tiện đi lại. Phương tiện đi lại thì mình cần phải có rồi. Bây giờ các bạn không có xe, các bạn cũng phải đi xe bus, hoặc đi xe train, xe lửa, hoặc là các bạn phải mua góp một chiếc xe để có cái phương tiện các bạn đi lại, nhất là đi làm, đi học, đi chơi cùng bạn bè. Thì các bạn cũng phải có cái phương tiện. Muốn có cái phương tiện thì các bạn cũng phải có tiền để mà trả những cái chi phí đó. Bây giờ mình tính cho cái chi phí về phương tiện, các bạn cũng phải là mất hết 100 đồng một tuần. Cái vấn đề thứ ba là về vấn đề cái điện thoại. Điện thoại thì các bạn là cần, phải rất là cần. Bởi vì sao? Các bạn là cần liên lạc. Các bạn đi làm thì chỗ làm gọi cho bạn, hoặc là các bạn cần một bất cứ điều gì đó thì các bạn liên lạc với tất cả người thân quen hoặc là bạn bè. Cái điện thoại là cái mà ai cũng biết rồi, là vật bất ly thân, ai cũng phải cần có. Đó là cái vấn đề thứ ba là điện thoại. Các bạn là một tháng thì ở đây thì bây giờ nếu mà một tháng thì xài điện thoại thì ký cái điện thoại các bạn xài đi, các bạn cũng phải quân bình thì các bạn cũng phải trả là 100 đô một tháng. Thì bị chi ra thì các bạn cũng phải
trả là 25 đô một tuần. Các bạn cũng phải có chi phí để các bạn trả. Mình tính là 25 đô trong một tuần. Cái vấn đề thứ tư á, là các bạn phải ăn uống chứ. Yên rồi, con người cũng phải có ăn uống thì mới có sức đi làm chứ, mới kiếm tiền được. Đó là những cái điều mà thiết yếu nhất. Bây giờ các bạn là bây giờ mình cứ tính là đổ đồng thôi. Một ngày chúng ta có 3 bữa, sáng, trưa và chiều. Một mình chỉ tính là một mình thôi. Mình tại vì mình đang tính là 1.000 một người, mình thôi. Bây giờ sáng các bạn là ăn sáng bình thường, ổ bánh mì thôi bình thường là 5 đồng. Những bạn nam thì thêm một ly cà phê đá nữa 5 đồng nữa thì đó là 10 đồng. Và những bạn gái không uống cà phê thì các bạn cũng có ly cà phê sữa đá hoặc là ly trà sữa đại khái vậy. Các bạn cũng phải hết 10 đồng. Buổi trưa thì các bạn ăn một dĩa cơm. Các bạn ăn ở ngoài dĩa cơm thì bây giờ cũng là 13 đồng, bây giờ mình tính cho 15 đồng đi. Bữa nào đó bụng quá ăn thêm một chút, 15 đồng. Các bạn no luôn rồi đó, thật sự rất no. Buổi tối cũng vậy, các bạn bây giờ muốn ăn tô phở, các bạn ăn tô cũng khoảng là 13 đến 15 đồng. Đại khái bây giờ mình tính quân bình, có bữa thì các bạn không có ăn, hoặc là có bữa các bạn busy quá các bạn không ăn sáng, hoặc là chỗ làm các bạn cho các bạn ăn, đại khái vậy. Bây giờ mình tính quân bình là tiền ăn của các bạn là bây giờ là 30 đồng cho một ngày. 7 lần 3 các bạn hết 201 rồi. Khoảng 201 rồi. Bây giờ ví dụ như các bạn đi ra ngoài đường cuối tuần, các bạn thấy đây là mùa này là bây giờ tháng 1 này. Bây giờ nó có mùa cherry với lại cái vải. Không lẽ giờ các bạn thích muốn ăn, tại giờ trang cherry không lẽ các bạn không mua được. Các bạn cũng phải mua một ít trái cherry và các bạn ăn thử, hoặc là trái vải, hoặc là vân vân là trái gì đó, hoặc là bánh trái các bạn thích. Thì bây giờ mình cứ đổ đồng một tuần các bạn là phải mất là 250 tiền chi phí ăn uống, 250. Rồi bên cạnh đó thì các bạn cũng phải mua một ít quần áo cho mình chứ, giày dép quần áo. Có thể tuần này các bạn không mua giày, nhưng các bạn thấy thích cái áo này, các bạn mua một cái áo hoặc là một cái quần. Và tuần này các bạn mua rồi thì tuần tới các bạn sẽ mua đôi giày, đại khái vậy. Các bạn chỉ là chi phí cho khoảng 50 đồng thôi, tính là 50 đồng để về cái vấn đề là sắm sửa quần áo thôi. Và bên cạnh đó là những cái chi phí sinh hoạt khác. Những chi phí sinh hoạt khác là gì? Nhất là các bạn ở một mình thì các bạn phải là mua giấy vệ sinh, khăn mặt, hoặc là kem đánh răng, bàn chải, hoặc là vân vân, những cái thiết yếu của mình, cá nhân, thiết yếu của cá nhân thôi. Các bạn chi phí thêm. Ví dụ như bây giờ không lẽ giờ ngày tuần nào các bạn cũng mua kem đánh răng, bây giờ tuần này mua kem đánh răng, tuần tới mua giấy vệ sinh, ví dụ vậy. Thì bây giờ các bạn cũng phải tính những cái khoản đó. Thì bây giờ mình cho những cái chi phí sinh hoạt đó tầm cỡ 100 đồng nữa, 100 đồng nữa. Thì bị chi ra tổng cộng tất cả các bạn chi cho cái nhu cầu của mình trong một tuần đó, là 645 đồng. Toàn bộ 645 đồng. Mình chưa tính là các bạn cuối tuần là bạn bè rủ đi chơi, hoặc là mình không đi thì cũng được thôi, nhưng mà mình ở nhà, ví dụ như mình buồn quá, mình có đi, mình không có đi đâu hết, không có ai rủ đi hết, thì mình có cái điện thoại rồi đúng không? Mình lên internet thì tất nhiên mình có wifi free của chủ nhà rồi, có bắt wifi thì mình sử dụng thôi. Mình coi hoạt hình, coi hài, coi phim, đại khái vậy. Các bạn không lẽ giờ coi không, các bạn cũng mua thùng bia hoặc mua lốc bia và các bạn ngồi uống, ví dụ vậy. Hoặc là bạn bè rủ uống cà phê, đại khái vậy. Hoặc là bạn gái thì đi uống trà sữa với bạn, rồi vân vân. Bây giờ mình cho thêm là tổng cỡ 50 đồng tiền chi phí, 45 đồng rồi, 645 rồi. Bây giờ mình cho tổng cỡ thêm 50 đồng luôn đi.
tổng cộng các bạn cũng mất tiêu hết 700 đồng rồi. Bây giờ ví dụ như bây giờ như hồi nãy mình nói các bạn sinh viên đi, các bạn đi làm 15 đô 1 giờ. Bây giờ các bạn thấy là một ngày các bạn làm 10 tiếng là được 150. 6 ngày thì các bạn được 900. Bây giờ mình chi tiêu hết 700 rồi, ít ra các bạn cũng còn dư được 200. Những người bình thường thì đi làm 5 ngày họ có 1.000, rồi chi tiêu hết 700 thì họ tiết kiệm cũng còn để dành được 300. Thì nếu mà các bạn chi tiêu theo cái căn bản như vậy thì chắc chắn là các bạn có một số tiền dư rồi. Tiền dư thì sau này các bạn có thể là mua sắm những cái gì nó mắc tiền hơn chút, những cái gì mà mình thích. Với cái số tiền lớn thì bây giờ mình để dành để gì mình sống được đó. Theo mình nghĩ thì với cái chi phí cho 1.000, với cái thu nhập 1.000 một tuần đó, thì các bạn sống đủ, sống dư. Nhưng mình không có nói là những bạn có những cái nhu cầu cao hơn, thì con người mà ai cũng có những cái nhu cầu cao hơn. Bây giờ hôm nay là mình thấy cái áo này rồi, nhưng ngày mai mình thấy cái áo đẹp mình muốn mua cái áo khác, thì cái đó lại là phát sinh một cái chi phí nữa. Nhưng nếu mình muốn sống một cái căn bản, mình muốn tiết kiệm, mình muốn để dành, thì thực sự mình nói với các bạn là mình đủ sống và sống dư, chứ không có phải là sống vất vả khó khăn. Chỉ có điều kiện là các bạn là đi làm đều, cố gắng đi làm kiếm tiền, thì đó là mình cái cuộc sống mình nó thoải mái thôi. Thực ra Úc này nó không có cái gì khắt khe chứ. Không nói cực thì tất nhiên là cực hơn so với Việt Nam rồi. Thì cái việc đi làm ở đây nó ra làm, chứ không phải là vừa làm vừa chơi. Đi làm công người ta 1 giờ mình lấy 15 đồng hoặc 20 đồng người ta trả cho mình, nó rất là xứng đáng. Rất là xứng đáng. Mà mình đi làm mình cảm thấy là cái giá trị đồng tiền mình đi kiếm 1 tiếng đồng hồ 10 mấy đồng vậy là rất là xứng đáng. Mình đi làm mình lấy tay mình ngửa tay ra mình lấy tiền lương, thì mình cảm thấy mình rất là tự hào và xứng đáng, chứ không phải là mình cảm thấy họ trả tiền nhiều quá mình làm bao nhiêu, thí dụ đại khái. Không phải vậy, rất là xứng đáng cái đồng tiền mà mình đi làm kiếm được. Cho nên là khi đi làm một ngày vậy rất là mệt, chứ không phải là về khỏe rồi bạn bè đi ra rủ uống cà phê, nhậu nhẹt rồi đại khái là giống ở Việt Nam thì mình thấy là nó rất là thoải mái. Như ở Úc này thì đi làm thì nó ra đi làm một ngày rồi về rồi thì các bạn cảm thấy nó thấm liền, nó mệt chứ không phải đơn giản đâu. Nhưng mà chịu khó đi làm kiếm tiền thì các bạn sẽ có tất cả. Các bạn muốn cái gì cũng được. Ví dụ như các bạn muốn một cái điện thoại iPhone đời mới, giá trị bây giờ 1.700, 1.800 một cái. Ví dụ các bạn để dành tiền, các bạn có thể sống được. Các bạn có thể sống được những cái quần áo thương hiệu tốt chút, Nike, Puma, Converse, và những đôi giày đẹp của những cái hãng đó, các bạn cũng có thể sống được. Bây giờ các bạn không có sống hàng ngày, nhưng mà 3-4 tháng các bạn đi sống một lần cho nó đã, cũng vẫn được. Thì hôm nay thì trên đường về mình cũng chia sẻ với các bạn về vấn đề thu nhập của một người Úc bình thường sống tại bang Brisbane, Queensland, với cái thu nhập 1.000 như vậy thì có đủ chi phí hay không. Thì mình cũng đã vừa chia sẻ với tất cả các bạn rồi, thì ít nhiều các bạn cũng có một chút về cái quan điểm chi phí sinh hoạt ở tại Brisbane này. Bởi vì có thể những bạn thì ở đây thì cũng đã biết rồi, nhất là các bạn du học sinh. Bây giờ các bạn muốn đi qua Úc du học đi,
các bạn cũng tìm hiểu về những cái nơi khác, ví dụ như là Sydney, bang New South Wales, Melbourne, bang Victoria, các bạn cũng đã tìm hiểu rồi. Thì bây giờ các bạn biết được là ở Brisbane, Queensland cái chi phí sinh hoạt vậy, bây giờ các bạn cũng biết rồi. Thì từ đó các bạn có thể so sánh, mình có thể chi tiêu và mình có thể chi phí cho cái sinh hoạt ở thành phố nào. Thì thật sự bây giờ nếu mà các bạn đi du học, mình ví dụ thôi, mình chỉ đang nói về vấn đề một cái cạnh là các bạn sinh viên đi du học thôi. Bây giờ các bạn so sánh là ở bang này chi phí nó vừa phải hoặc là nó dễ sống, thì trường học nào thì cũng giống trường học nào thôi, cũng không có cái sự khác biệt bao nhiêu. Còn vấn đề việc làm thì rất là nhiều cái ngành nghề việc làm là các bạn đi xin đi làm. Mình chỉ nói về sinh viên thôi. Các bạn qua bên đây các bạn không biết gì hết, các bạn đi vô khu làm việc các bạn xin một cái việc bán hàng trong shop thịt của người Việt, hoặc là phụ trong nhà hàng, có vốn tiếng Anh chút thì các bạn vô những cái quán cà phê của người Úc, bạn xin làm cũng vẫn được. Tại vì cái luật của sinh viên á, thì các bạn được phép làm 20 tiếng một tuần, 20 tiếng. 20 tiếng này á, những người chủ, người Úc á, họ thuê các bạn làm trong 20 tiếng thôi. Các bạn còn có thể xin làm thêm cũng được, nhưng mà họ chỉ trả thuế cho các bạn 20 tiếng thôi. Còn những cái tiếng còn lại thì các bạn xin trả tiền mặt vẫn được, họ vẫn có thể cho các bạn làm. Nếu mà kiếm job làm thì thật sự là cũng có rất nhiều job làm, chứ không phải là không. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là họ trả cho mình bao nhiêu một giờ. Thì các bạn đừng có lo lắng là qua Úc rồi, hoặc là bước chân qua Úc đỡ ngàn, không biết gì hết thì không biết nó kiếm được việc làm hay không. Các bạn yên tâm là không có sao hết trơn. Và bước chân qua đây là khó thôi, chứ kiếm việc ở đây rất là dễ, rất là dễ. Các bạn không biết ai thì các bạn đi ra hỏi người Việt rất là nhiều, hỏi ta chỉ cho các bạn. Ở đây thì mình cũng chia sẻ là cái thực tế nhất để cho các bạn nắm rõ, các bạn hiểu được cái chi phí, những cái chi phí sinh hoạt tối thiểu với cái thu nhập đẹp của một người bình thường như vậy, mình có sống có thoải mái không, dư dả không. Mình đã chia sẻ với các bạn, tất cả các bạn rồi. Mong rằng đây là một cái clip hữu ích mình chia sẻ cho các bạn, rằng nếu như mà nó thực sự hữu ích thì mong các bạn ủng hộ kênh cho mình. Mình sẽ làm thêm những cái clip sau để chia sẻ thêm những khía cạnh khác để các bạn hiểu rõ hơn cuộc sống tại Úc nói chung và tại Queensland nói riêng. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn tất cả các bạn lại clip sau nhé. Chào tạm biệt các bạn.